Và một thứ cuối cùng rất là đặc biệt mình muốn chia sẻ với anh em, đó chẳng phải là một thiết bị cũng công, chẳng phải thiết bị công nghệ, cũng chẳng phải là một cái gì đó phục vụ cho cuộc sống hàng ngày, mà nó chỉ mang tính thẩm mỹ, đẹp mà thôi, sướng mà thôi. Đó chính là một bộ keycap, mà nếu ai chưa biết về keycap là chính là giống như là một chiếc vỏ bàn phím. Đây thì mình sẽ giới thiệu hơn cho anh em biết một cái bàn phím thế này. Đây sẽ mình giới thiệu anh em, đây là bàn phím cơ với layout 60% và nó chỉ có những cái phím cực kỳ cơ bản như thế này. Và keycap set chính là những thứ mà bạn sẽ gỡ những cái mặc định, những cái original của nó ở đây và bạn thay bằng một bộ áo hoàn toàn mới. Cái bộ áo này mình mua cũng khá là đắt, lên đến 100 đô dành cho bộ basic cơ bản phục vụ cho cái layout là 60% thế này. Đây, 100 đô cho cái layout bàn phím như thế này. Cái bộ bàn phím này được mua từ team mykeyboard.com. Nếu hiện tại bây giờ nó vẫn còn đang in stock, nếu bạn đang có nhu cầu mua nó thì vẫn còn. Tại vì cái bộ này là bộ round thứ 3 rồi, tức là nó sẽ có những cái bản gọi là số lượng sản xuất giới hạn, và sau cái một số lượng sản xuất giới hạn đó nó sẽ ngưng một thời gian rất là dài tùy về nhu cầu thị trường. Nhưng mà cái bộ 1976 mình có ở đây thì cái nhu cầu rất là lớn, do đó thì nó đã được đến bán đến round thứ 3 rồi, tức là nó đã sản xuất đến lần thứ 3. Nó không giống với những cái sản phẩm khác là cái độ on stock, cái độ sản xuất nó là liên tục. Thì những cái bộ keycap set này thì nó sẽ sản xuất theo cái chiều hướng là nhỏ giọt hơn, giới hạn hơn, và còn tùy thuộc vào nhu cầu thị trường thì nó sẽ sản xuất thêm, nó sẽ cắt luôn. Đó thì tùy cái 1976 này là một trong những cái bộ mà mình thấy là có số lượng trên thị trường rất là nhiều. Nó không hiếm những cái bộ keycap set khác, và nếu bạn muốn nhìn thấy nó như thế nào thì các bạn hãy nhìn đây nha. Đây, mình đã có một chiếc bàn phím với cái bộ keycap set 1976 trên tay. Như các bạn cũng thấy thì cái màu sắc của nó rất là quyến rũ. Thì nếu các bạn chưa biết thì những cái bộ keycap set này sẽ có những cái profile và phím sắc khác nhau. Nó sẽ có những cái độ cao, độ thấp, những cái độ thoải mái và nhiều, mỗi bạn sẽ có phù hợp với một profile. Thì cái bộ này là mang tên là SPSA 1976 với profile là tất cả là R3 của SA. Đó thì nó là khá là cao so với những người dùng bình thường, mà nó là cùng một độ cao như thế thì nhiều người sẽ cảm thấy khó chịu khi gõ trên một profile là phím này. Nhưng với mình đẹp bất chấp, nó sẽ cho mình một cảm hứng làm việc trong một thời gian dài mà bạn sẽ không thấy nhàm chán với cái máy tính mà bạn rất là khô cứng mà mình làm việc hàng ngày. Đó thì nó là một cái phụ kiện gợi cảm hứng cho công việc. Đấy thì các bạn sẽ có màu xanh nhạt, xanh nhìn không muốn bản thẳng và xanh nhìn rất là nhạt, màu đỏ, màu cam, màu vàng này thì hơi úa một chút, và cái màu nâu này thì nó giống màu nâu chocolate. Mà cái nhược điểm của cái bộ này mà vẫn chưa fix được từ cái round 2, tức là cái đợt sản xuất trước, là tính là cái màu sắc của phím Y và phím O. Cái phím O này thì nó đậm hơn một chút so với phím Y này. Đó thì đối với một số bạn khó tính thì các bạn sẽ cho rằng là cái bộ này là không hoàn mỹ, nhưng đối với mình thì bộ này khá là tuyệt vời ở thời điểm hiện tại, và cái mức giá thì không quá cao để sở hữu, không giống như những cái bộ mà profile gọi là profile cherry hay là profile OM. Nói chung là bộ này là SP là xịn, đúc mọi phím này được đúc double shot ABS, nhờ ABS double shot rất là bền. Khi bạn xài thời gian nó sẽ bóng lên hết và nhìn nó rất là quyến rũ. Chocolate mà bóng lên thì các bạn cũng biết rồi đó, nó sẽ như thế nào. Mời các bạn hãy cùng xem nó như thế nào nha.